chương cuối cùng trong cuộc hôn nhân của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong. Đằng sau vẻ ngoài điềm tĩnh của họ là sự thật. Tình yêu của người trưởng thành không chỉ là cảm xúc, lễ nghĩa trưởng thành không phải là khóc lóc, mà là kìm nén cảm xúc và hoàn thành mọi việc. Sự điềm tĩnh và kiên cường của Triệu Lệ Dĩnh từ một diễn viên phụ tầm thường trở thành ngôi sao hàng đầu đã được chứng minh qua tài năng, võ công chân chính của cô. Sau khi ly hôn, cô đắm chìm trong sự nghiệp, đan xen cảm xúc vào các vai diễn. Tình yêu của cô không phải là đam mê, mà là ổn định cuộc sống trước khi ôm ấp. Lễ nghĩa trưởng thành đôi khi không phải là khóc lóc mà là kìm nén cảm xúc và hoàn thành mọi việc. Đến đây, chúng ta không thể không quay lại với Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong. Cuộc hôn nhân của họ luôn được bao phủ bởi một màn bí ẩn, thông báo chính thức đột ngột, niềm vui chào đón đứa con, cuộc ly hôn êm đẹp, không tranh đấu, chỉ có một bước tiến vào những thời khắc quan trọng. Những gì thế giới bên ngoài có thể nhận ra, chủ yếu đến từ những lời chia sẻ rời rạc của Phùng Thiệu Phong trong các cuộc phỏng vấn. Khoảnh khắc đồng cảm nhất chính là khoảnh khắc suy sụp của Phùng Thiệu Phong. Anh đã trải qua một cú sốc, co ro một mình trong góc phòng thu, ánh đèn sân khấu dọi thẳng xuống lưng, như thể cả thế giới đã làm anh câm lặng. Anh khao khát một cái ôm dịu dàng, nhưng Triệu Lệ Dĩnh vẫn đứng đó, lặng lẽ và bình thản, thậm chí không nói một lời, đừng buồn. Những lời cuối cùng của cô chỉ đơn giản là, nhìn các con kìa, như một gáo nước lạnh tạt vào người, kéo anh ra khỏi biển cảm xúc. Một người thì quá bình tĩnh, người kia khao khát sự an ủi. Những nhu cầu của họ không đồng điệu trong cuộc sống hôn nhân và sự ngượng ngùng đã trở thành thói quen hàng ngày. Phùng Thiệu Phong khao khát những công việc thường nhật và những niềm vui nho nhỏ trong cuộc sống. Cảm giác an toàn của Triệu Lệ Dĩnh chỉ xoay quanh việc đi làm. Cô nhanh chóng trở lại làm việc sau khi sinh con và các tài khoản mạng xã hội của cô mặt tròn. Con đường cô đi từ đáy xã hội được khắc họa bằng phương châm đừng gây phiền phức cho người khác, chờ đợi vai diễn đến tận khuya, bị thương trên phim trường và đối mặt với những cái nhìn lạnh lùng của đoàn làm phim. Cô hiếm khi dùng cảm xúc để khơi gợi sự đồng cảm, thay vào đó cô che giấu sự yếu đuối của mình trong lớp áo giáp. Cô đối xử với con trai bằng sự dịu dàng có giới hạn, nhưng lại đối xử với bản thân như một người lao động, không ồn ào, không đòi hỏi, chỉ làm những gì có thể. Bản tính, vặn vẹo này thực ra là phương châm sống của cô. Khi đã đạt đến đỉnh cao của ngành giải trí, vóc dáng mũm mĩm của cô dần biến mất và ánh mắt cô từ rụt rè chuyển sang quyết tâm. Cô cũng ngày càng trở nên kém giao thiệp. Trong khi những người khác đổ xô đi xem các chương trình tạp kỹ để kiếm tiền, cô lại chọn kịch bản và trau chuốt vai diễn. Sự lãng mạn ngọt ngào là chìa khóa cho sự nổi tiếng, trong khi cô lại lao đầu vào chủ nghĩa hiện thực. Từ Hạnh phúc ngàn nhà, Gió thổi nửa mùa hè đến Người xây thành phố, việc giành được 3 giải thưởng lớn vào năm 2024 không phải nhờ trí tuệ cảm xúc cao và kỹ năng xã hội, mà là nỗ lực thực sự trong nỗ lực. Khi ly hôn, cô không lợi dụng tình hình để tiếp thị, thay vào đó, cô giữ im lặng và gia nhập đoàn làm phim, hòa quyện cảm xúc vào góc cạnh sắc bén của từ bán hạ. Phản ứng của cô luôn ngắn gọn, khi có tin đồn, cô có thể phản bác, khi không muốn trả lời, cô lịch sự từ chối. Cư dân mạng có nhiều ý kiến trái chiều, một số người cho rằng cô không hiểu giá trị của cảm xúc, trong khi những người khác tin rằng khi trưởng thành, sự ổn định quan trọng hơn đam mê. Nhưng nếu nhìn vào khuôn mặt lạnh lùng của cô tại các sự kiện, thực ra nó giống như một sự thư giãn sau khi trải nghiệm sự hào nhoáng và quyến rũ. Biểu cảm của cô điềm đạm, không lạnh lùng, ánh mắt cô sáng ngời, không nịnh nọt. Những trường hợp tương tự không hiếm trong giới giải trí, ví dụ Dương Mịch sau khi ly hôn đã dốc lòng cho sự nghiệp, dùng công việc để giữ gìn danh tiếng. Có người chọn cách công khai tình yêu, có người lại giấu kín trong một khuôn khổ có cấu trúc, không có cao thấp, chỉ có sự tương hợp. Về trực giác của Phùng Thiệu Phong khi đó, anh đã nhìn thấu bản chất thật sự của cô, điềm tĩnh và bướng bỉnh, nhưng cũng phóng khoáng và sáng suốt. Không phải cô không yêu, mà là cô không muốn yêu đến mức đánh mất chính mình. Không phải cô không thờ ơ, mà là cô muốn ổn định cuộc sống trước khi buông xuôi. Giờ đây, đường nét của Triệu Lệ Dĩnh vừa mềm mại vừa mạnh mẽ, những nếp nhăn quanh mắt như huy chương, và phong thái điềm tĩnh của cô chính là câu trả lời. Từ một người thợ sửa chữa ở nông thôn đến khi trở thành ngôi sao hàng đầu, Triệu Lệ Dĩnh đã xây dựng một nền tảng vững chắc qua 10 năm kiên trì, bình tĩnh và điềm đạm trong hôn nhân, tận tụy và tập trung vào sự nghiệp. Bản tính khó chiều của cô không phải là dấu hiệu của sự cô lập, mà là một lá chắn bảo vệ những khát vọng ban đầu của cô. Giờ đây, cô đã rũ bỏ vẻ trẻ con và đôi mắt cô tràn đầy sự điềm tĩnh. Khía cạnh đẹp nhất trên khuôn mặt người phụ nữ là khi cô bộc lộ con người thật của mình. Triệu Lệ Dĩnh luôn toát lên một khí chất độc đáo, một điều khá đặc biệt trong ngành giải trí. Từ việc làm phiền người khác đến việc chật vật hòa nhập, tính cách của cô luôn có vẻ ngượng ngùng khác thường. Ngay cả Phùng Thiệu Phong, người bạn thân nhất của cô, cũng bắt đầu nghi ngờ sự chân thành của cô. Giờ đây, nhìn lại, Triệu Lệ Dĩnh, một người từng bối rối, đã trở nên bình tĩnh và điềm đạm. Các đường nét trên khuôn mặt cô cũng đã trải qua một sự thay đổi đáng kể mà cô không hề nhận ra. Linh cảm ban đầu của Phùng Thiệu Phong cuối cùng đã thành sự thật.
Nhìn vào cuộc hôn nhân của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong, có rất ít thông tin được tiết lộ. Thông báo ban đầu, mong đợi một đứa con, và sau đó là cuộc ly hôn êm đẹp, không có gì thay đổi. Triệu Lệ Dĩnh chưa bao giờ chủ động tiết lộ về cuộc hôn nhân của mình, chỉ hé lộ những tiến triển ở những thời điểm quan trọng. Cư dân mạng chỉ có thể suy luận manh mối dựa trên những đoạn trích rời rạc mà Phùng Thiệu Phong nhắc đến trong các cuộc phỏng vấn. Chính vì vậy, cư dân mạng ngày càng nhận thức rõ hơn về tính cách lạnh lùng nghiêm nghị của Triệu Lệ Dĩnh ngoài đời. Những khoảnh khắc hôn nhân tan vỡ của Phùng Thiệu Phong cũng bộc lộ khía cạnh nổi bật nhất trong tính cách của Triệu Lệ Dĩnh. Anh gặp trục trặc trong quá trình quay phim, co rúm người trong góc, khóc lóc, lòng tràn ngập khao khát một sự an ủi ấm áp, dịu dàng. Nhưng Triệu Lệ Dĩnh chỉ lặng lẽ đứng đó, vẻ mặt lạnh lùng thờ ơ, thậm chí không một lời quan tâm, đừng buồn. Cuối cùng, cô chỉ thì thầm, nhìn con đi, kéo những cảm xúc hỗn loạn của anh trở về thực tại. Triệu Lệ Dĩnh tỏ ra bình tĩnh lạ thường, trong khi Phùng Thiệu Phong lại thể hiện một chút yếu đuối trong quá trình tìm hiểu. Điều này dẫn đến sự bất đồng liên tục về nhu cầu tình cảm của họ trong suốt cuộc hôn nhân. Sự ngượng ngùng giữa họ trở nên bình thường. Phùng Thiệu Phong khao khát một cái ôm ấm áp giữa hai vợ chồng, những ngày tháng bình dị, thư thái bên nhau, nhưng Triệu Lệ Dĩnh nhanh chóng quay lại làm việc sau khi sinh con, tin rằng chỉ có bận rộn mới tìm thấy cảm giác an toàn. Phùng Thiệu Phong băn khoăn về mối quan hệ tế nhị giữa mẹ chồng và nàng dâu, đã tìm đến lời khuyên của bà chỉ đơn giản chỉ ra những vấn đề then chốt một cách trực tiếp, không vòng vo để xoa dịu ông, mà chỉ đưa ra những đánh giá trung thực nhất. Phùng Thiệu Phong cảm thấy sự điềm tĩnh, không mấy quan tâm của Triệu Lệ Dĩnh luôn thấm đẫm trong cuộc hôn nhân của họ. Ngay cả tài khoản mạng xã hội của Triệu Lệ Dĩnh cũng không bao giờ đăng ảnh hai người bên nhau hay bất kỳ thông tin chi tiết nào về gia đình họ. Tất cả những gì người ta thấy chỉ là những poster chính thức cho các bộ phim truyền hình mới, những bài viết dài phân tích nhân vật, hay những bài đăng lại về các dự án phúc lợi công cộng. Khi được hỏi về mối quan hệ của mình trên thảm đỏ, cô luôn khéo léo đánh lạc hướng chủ đề, tập trung vào công việc. Vậy nên, Phùng Thiệu Phong đã từng trìu mến hỏi trước ống kính, cô ấy có thực sự yêu tôi không? Cuộc hôn nhân của họ kéo dài 3 năm trước khi kết thúc, dường như là do Triệu Lệ Dĩnh quá tập trung vào sự nghiệp. Thực ra, giá trị tình cảm mà Triệu Lệ Dĩnh không thể mang lại chính là bản năng sống của cô. Thái độ của Triệu Lệ Dĩnh đối với con trai cho thấy cô biết cách cư xử dịu dàng. Trong thế giới của cô, không có khái niệm đặt cảm xúc lên hàng đầu. Tính cách dè dặt của Triệu Lệ Dĩnh cũng là một kỹ năng sinh tồn được tôi luyện qua khó khăn. Tính cách tưởng chừng như sắc sảo ấy thực ra lại là nền tảng cho khả năng đối mặt với thực tế một cách kiên định của cô. Xuất thân từ nông thôn, cô đã làm đủ nghề lặt vặt trong 10 năm, dần dần vươn lên đến đỉnh cao danh vọng như hiện tại. Không có nền tảng hay nguồn lực, cô từ lâu đã học cách che giấu sự yếu đuối của mình bằng sự kiên nhẫn. Cô đã từng bị các đoàn làm phim phớt lờ và trải qua nỗi lo lắng khi thức khuya để đóng phim. Nhưng Triệu Lệ Dĩnh chưa bao giờ dùng đến những cơn bộc phát cảm xúc để giành được sự đồng cảm hay chú ý. Ngay cả sau khi nổi tiếng, cô vẫn bị thương do tai nạn khi quay phim, nhưng cô chưa bao giờ lợi dụng điều đó để lấy lòng thương hại hay phóng đại. Trong các cuộc phỏng vấn, rõ ràng là xuất thân gia đình của Triệu Lệ Dĩnh không hề tầm thường. Tuy nhiên, so với những người nổi tiếng khác, cô vẫn mang chút gì đó của một người nông thôn. Hơn nữa, cô chưa bao giờ tự cho mình là người hơn người. Sự nhạy cảm của một cô gái nông thôn không phải là điều tự nhiên mà có. Thực ra, sự nhạy cảm này không phải tự nhiên mà có, nó đến từ việc dõi theo công việc vất vả của cha mẹ, chứng kiến họ bận rộn rồi dần dần học cách không làm phiền họ thêm nữa. Kêu ca không mang lại hạnh phúc, kiên trì mới là chìa khóa để vượt qua khó khăn. Sau này, cuối cùng cô cũng đạt được danh tiếng và Triệu Lệ Dĩnh bị đẩy xuống tầng lớp thấp nhất của ngành giải trí. Sự yếu đuối đơn giản là loại yếu đuối mà không ai để ý đến. Điều thực sự khiến bạn đứng vững chính là sự tự tin có được từ sự chăm chỉ. Hồi đó, khuôn mặt cô vẫn còn chút nét mộc mạc, ánh mắt có chút e dè, rụt rè, nhưng nhìn kỹ mới thấy được sự kiên cường tiềm ẩn của việc không gây chuyện, không nói năng lung tung. Về xuất thân, Triệu Lệ Dĩnh chưa bao giờ né tránh. Với thái độ thẳng thắn, giản dị, cô cho mọi người thấy rõ con người thật của mình. Cuối cùng, những khuyết điểm đã trở thành minh chứng cho sức mạnh nội tâm. Không ai có thể che chở cô khỏi giông bão, nên cô chỉ có thể bọc điểm yếu của mình trong lớp vỏ cứng rắn. Khi danh tiếng của Triệu Lệ Dĩnh ngày càng tăng, những thay đổi tinh tế bắt đầu xuất hiện trên nét mặt cô. Sự e thẹn trong đôi mắt cô nhường chỗ cho sự quyết tâm, nhưng sự trong sáng vẫn không hề suy giảm. 10 năm kiên trì đã trở thành trạng thái sống của cô, chìa khóa thành công của cô. Tính cách không mấy thú vị của Triệu Lệ Dĩnh đã khiến cô trở thành một hiện tượng độc đáo trong ngành giải trí đầy biến động. Bản tính quá cố chấp và bướng bỉnh khiến bà ít xuất hiện trên các chương trình tạp kỹ và ít chia sẻ về cuộc sống cá nhân với công chúng, nhưng chính điều này cũng khiến bà tận tâm hơn với vai diễn, cho phép bà đắm chìm sâu sắc vào chúng và ngày càng đắm chìm hơn. Thành công của bà có thể được mô tả là kết quả của sự chăm chỉ với kỹ năng thực sự, một sự cống hiến không ngừng nghỉ để duy trì lý tưởng của một diễn viên.
Khi bà trở thành một nữ diễn viên hàng đầu trong số những người 85 tuổi, bản chất phi truyền thống của bà càng trở nên rõ ràng hơn. Trong khi mọi người khác đang tranh giành để kiếm tiền nhanh chóng từ các chương trình tạp kỹ, bà thẳng thắn mà nói lại thích tập trung vào kịch bản. Khi những bộ phim tình cảm ngọt ngào trở thành tâm điểm chú ý, bà chuyển hướng sang các chủ đề thực tế. Sự chuyển đổi từ Happiness to 10,000 Homes sang Windblow in Pinellia và sau đó là City Builder khá đáng kể, và sự chuyển mình này khá dễ nhận thấy. Với tính cách biến thái, Triệu Lệ Dĩnh đã trở thành nữ diễn viên hàng đầu tiên sinh sau năm 1985 đạt được thành công trong sự chuyển mình này. Năm 2024, cô đã giành được 3 giải thưởng lớn liên tiếp, từ một người cô độc trở thành một nhân vật hàng đầu. Có thể nói đây là một sự chuyển mình đầy tự hành hạ, hoàn toàn xuất phát từ sự tận tâm với bản sắc diễn viên của cô. Khi đối mặt với những tranh cãi về diễn xuất, cô không bao giờ dùng lời lẽ để tự vệ, luôn dựa vào vai diễn để lên tiếng. Ngay cả sau khi tin tức ly hôn nổ ra, cô cũng không tự dằn vặt bản thân hay tiết lộ thông tin nội bộ, từ chối tham gia vào các sự kiện gây chú ý. Cô ngay lập tức gia nhập đoàn làm phim, dồn hết cảm xúc vào câu chuyện của Từ Bán Hà. Bản chất độc đáo của Triệu Lệ Dĩnh đã được thể hiện rõ ràng ngay từ khi cô mới ra mắt. Những thiếu sót cố hữu từ xuất thân không chuyên nghiệp cùng với định kiến cho rằng các nữ diễn viên mặt tròn chỉ có thể đóng vai người giúp việc đã cho phép cô tuân thủ các quy tắc trong một môi trường mà nguồn lực được ưu tiên. Mặc dù không ngừng theo đuổi bằng cấp, ngoại hình và các mối quan hệ, cô vẫn kiên trì, nhưng bản tính bướng bỉnh đã dẫn dắt cô theo đuổi con đường đầy thử thách. Tôi không có ý định bám víu vào hào quang của ngành giải trí. Tôi chỉ muốn trở thành một người mang cá tính thực thụ. Dù con đường có khó khăn đến đâu, tôi vẫn sẽ kiên định với nguyên tắc của mình. Sau đó, cô từ bỏ những chủ đề thịnh hành và chọn cách đi ngược lại dòng chảy của thị trường. Ngay cả trên màn ảnh rộng, bản chất độc đáo của cô vẫn không thay đổi. Tuy nhiên, cuối cùng, chính điều đó đã mang về cho cô những giải thưởng và sự công nhận rộng rãi. Nhìn kỹ hơn vào khuôn mặt của Triệu Lệ Dĩnh, ta thấy một sự thay đổi sâu sắc về góc nhìn. Từ Bán Hạ trong Gió thổi nửa mùa hạ, sở hữu một tính cách kiên quyết nhưng dịu dàng, thực sự độc đáo. Ánh mắt của cô không còn mang ý định nịnh nọt như những năm tháng đầu đời, giờ đây nó tràn ngập niềm tin kiên định vào bản thân. Sự quyết tâm không lay chuyển của cô thực sự đã giúp cô duy trì được tinh thần diễn xuất đích thực giữa sự chú ý đang dâng trào. Nhìn lại khuôn mặt cô, khuôn mặt lạnh lùng trong các sự kiện thực ra không phải là sự thờ ơ mà là sự điềm tĩnh được hình thành từ cả một đời kinh nghiệm. Khuôn mặt bầu bĩnh của cô dần biến mất, khuôn mặt trở nên mềm mại, ánh mắt toát lên vẻ thoải mái đến từ việc không phải làm việc quá sức. Cũng như trước đây, trên các chương trình tạp kỹ, cô không giỏi đọc suy nghĩ của người khác và sẽ tỏ ra bất lực khi làm ai đó tức giận. Giờ đây, cô đã cởi mở hơn trong việc nói chuyện thẳng thắn trước ống kính, thể hiện cảm xúc của mình một cách phù hợp nhất. Với sự xuất hiện của Triệu Lệ Dĩnh, từ dùng để miêu tả cô không còn là ngượng ngùng nữa mà là bình tĩnh. Một khi thực sự có được sự tự tin, Triệu Lệ Dĩnh không còn phải lo lắng về những lời bàn tán. Nhờ đó, cô không chỉ có thể thẳng thắn trả lời những tin đồn mà còn có thể né tránh những câu hỏi đó trong các cuộc phỏng vấn, và một phần trực giác trước đây của Phùng Thiệu Phong giờ đây dường như phản ánh chính xác sự thật đằng sau vẻ ngoài hào nhoáng. Triệu Lệ Dĩnh điềm tĩnh, kiên cường nhưng cũng táo bạo và sáng suốt, đúng là một người đàn ông phong cách. Sự cứng rắn của cô chắc chắn không phải là dấu hiệu của sự xa cách, nó thực sự là một lá chắn tự lập. Giờ đây, sự kiên trì này đã khắc sâu trên nét mặt cô. Vào lúc đó, vẻ mặt cô bình tĩnh nhưng không lạnh lùng. Cô che giấu cảm xúc sâu thẳm trong đôi mắt, chứ không phải trên khuôn mặt. Đây không phải là sự thờ ơ, mà là sự điềm tĩnh đến từ việc đã trải qua những xô bồ của cuộc sống. Triệu Lệ Dĩnh không còn cần phải dựa vào một nụ cười gượng gạo để lấy lòng người khác. Phùng Thiệu Phong đã từng tự hỏi liệu cô có thực sự yêu anh hay không, nhưng thực ra anh chỉ đơn giản là không hiểu được bản chất sâu xa của sự cứng rắn của cô. Không phải cô không yêu, mà là cô không muốn đánh mất chính mình trong tình yêu. Không phải cô lạnh lùng, mà là cô đã quen với việc dùng sự bình tĩnh để bảo vệ ý định ban đầu của mình. Giờ đây, khuôn mặt trẻ thơ chất chứa những câu chuyện ẩn giấu này cuối cùng đã chứng minh được điều gì đó. Khuôn mặt đẹp nhất của một người phụ nữ không phải là khuôn mặt trẻ trung, xinh đẹp, mà là khuôn mặt sống đúng với con người thật của mình, một cách cởi mở và minh bạch. Linh cảm của Phùng Thiệu Phong về Triệu Lệ Dĩnh có lẽ không phải là suy đoán vô căn cứ. Nhìn Triệu Lệ Dĩnh bây giờ, vẻ ngây thơ và sự nịnh hót thuở nhỏ trong đôi mắt cô đã hoàn toàn bị che khuất bởi một sự tự tin kiên định. Vẻ ngoài xoắn ốc của cô hoàn toàn không phải là dấu hiệu của sự xa cách, mà đúng hơn là một tấm khiên bảo vệ cho ý định ban đầu của cô. Và sự kiên trì gây tranh cãi đó cũng khiến khuôn mặt cô trở nên vững vàng và khác biệt hơn theo thời gian. Ngày nay, cô không cố tình theo đuổi tuổi trẻ hay sắc đẹp, mà bộc lộ sự trong sáng và trưởng thành đến từ thử thách của cuộc sống. Những nếp nhăn nơi khóe mắt cô như một huy hiệu danh dự, và phong thái điềm tĩnh của cô bộc lộ ý nghĩa thực sự. Đây chính là khuôn mặt lý tưởng. Câu chuyện kết thúc ở đây, có lẽ với một cái kết nhẹ nhàng.
Tình yêu của người trưởng thành có thể được thể hiện bằng muôn vàn cách. Mong rằng họ sẽ được đối xử dịu dàng trong cuộc sống của mình, mong cô ấy tiếp tục là chỗ dựa cho vai diễn của mình, thỉnh thoảng cho phép bản thân được cởi bỏ lớp áo giáp. Liệu tương lai có đảo ngược tình thế không? Ai mà biết được, để lại chút bí ẩn, cho nó thời gian, và dành cho họ điều đó đều là sự tôn trọng. Tại sao Triệu Lệ Dĩnh lại chọn cách sống chậm lại, hiểu được sự khôn ngoan của cô trong việc duy trì sức ảnh hưởng mà không cần dựa vào xu hướng, tìm kiếm phong thái điềm tĩnh của Triệu Lệ Dĩnh nổi bật giữa làng giải trí sôi động. Cô livestream mà không trang điểm, tránh xa sự cường điệu và không chính thức công bố phim mới sau 200 ngày quay phim. Tuy nhiên, triết lý chậm rãi, không vội vã của cô đã thu hút kỳ vọng thậm chí còn cao hơn. Cô từ chối cái bẫy của dòng người qua lại, để công việc tự lên tiếng. Con cái là điều quan trọng nhất trong cuộc sống, công việc chỉ là một phần. Quyết tâm không lay chuyển này là kết quả của việc tính toán thời gian chính xác và sự kiên trì. Trong khi những người khác đang vật lộn để đáp ứng thời hạn, cô lại tập hợp sức mạnh để vươn tới những tầm cao mới. Trong làng giải trí hiện nay, sự trầm lặng của Triệu Lệ Dĩnh nổi bật hơn cả. Lần xuất hiện gần đây nhất của cô là trong một buổi phát sóng trực tiếp vào ngày 13 tháng 10. Cô xuất hiện không trang điểm, không kịch bản, không che chắn, không giải thích, không phô trương, và thậm chí còn chẳng buồn nói năng gì. Việc cô không quảng bá rầm rộ và không thông báo trước là một điều đáng ngạc nhiên hiếm có. Ngôi sao nào ngày nay thiếu được sự phô trương và những màn trình diễn hút khách khiến họ trở nên nổi tiếng như vậy. Nhìn lại, đã hơn 200 ngày trôi qua kể từ khi dự án gần nhất của cô, City Builder, kết thúc, và trong suốt thời gian đó, cô thậm chí còn chưa chính thức công bố một bộ phim mới, chưa đừng nói đến bất kỳ tin tức lan truyền nào. Hãy nhìn những người nổi tiếng khác, có người vật lộn với 3 ngày 3 đêm quảng bá liên tục, trong khi những người khác kiên trì đến mức đổ bệnh, kiệt sức vì làm việc đến tận xương tủy. Nhưng Triệu Lệ Dĩnh dường như đã đi theo hướng ngược lại, bình tĩnh giảm tốc độ và hào phóng cho bản thân thời gian để hồi phục. Thái độ điềm tĩnh của cô có thể được xem như một dạng trí tuệ và minh chứng cho sức mạnh của cô. Một sức mạnh có được không phải nhờ sự nổi tiếng hay nước mắt, mà là sự bình tĩnh thực sự. Điều thú vị là một trong số ít diễn viên trong ngành không dựa vào các chủ đề thịnh hành để tồn tại, sức hút của Triệu Lệ Dĩnh vẫn không hề suy giảm. So với những nghệ sĩ luôn háo hức lấp đầy màn hình, với những bài đăng trên Weibo ít ỏi đến mức ngay cả gái văn phòng cũng có thể thuộc lòng, thì sự hiện diện của cô lại mạnh mẽ hơn một cách đáng ngạc nhiên, và kỳ vọng của cả khán giả lẫn giới giải trí vẫn không hề suy giảm. Tại sao? Bởi vì cô hiểu được giá trị của sự chậm rãi. Trong khi những người khác tranh thủ hoàn thành dự án vì họ buộc phải làm vậy, Triệu Lệ Dĩnh vẫn kiên nhẫn chờ đợi, tìm ra hướng đi của mình, giống như một vận động viên bơi lội lão luyện, biết khi nào nên tăng tốc và khi nào nên trôi dạt. Cảm giác cân bằng này có lẽ là nền tảng cho sự tiến bộ và bền bỉ không ngừng của cô. Nhìn lại, sự nghiệp diễn xuất trước đây của cô phần lớn trải qua những ngày tháng vật lộn giữa sóng gió. Một số người, do hoàn cảnh và xuất thân của cô, đã gắn cho cô cái mác kẻ trở lại từ số đông, như thể thành công của cô chỉ nhờ vào quá khứ bi thảm và sự chăm chỉ, không hề có tài năng. Nhưng với hoàn cảnh hiện tại, ai dám nói như vậy? Sau khi ly hôn, cô tự tin trở lại với thiên chức làm mẹ. Con cái là điều quan trọng nhất trong cuộc đời tôi, công việc chỉ là một phần. Câu nói này vừa thẳng thắn vừa mạnh mẽ, thừa nhận tầm quan trọng của công việc, đồng thời nắm bắt được bản chất của cuộc sống. Nó bộc lộ một sự chắc chắn chỉ đến ở một giai đoạn nhất định của cuộc đời. Và sự tự tin này, thoạt nhìn, gợi lên sự tự tin của một người đã trải qua biết bao sóng gió. Lựa chọn của cô ấy có vẻ đơn giản, chậm lại và chờ đợi cơ hội. Nhưng đằng sau đó là thời điểm chính xác. Tác phẩm trước đó của cô, In the World, đã nhận được phản hồi thị trường tầm thường sau khi phát hành, và tác phẩm sắp tới của cô, City Builder, rõ ràng cần thêm động lực. Thật trùng hợp, đây là một tác phẩm được công nhận trên toàn quốc, kể về câu chuyện xây dựng thành phố ở thời đại trước, một thể loại vốn có tiềm năng phát triển. Trong khi người hâm mộ đang háo hức trực tuyến và hỏi khi nào chị Lia Hinh sẽ trở lại, cô đã lên kế hoạch trong đầu những gì mình sẽ làm. Phong cách điềm tĩnh và điềm đạm này thực sự lay động lòng người. Có lẽ một câu nói nổi tiếng của Hà Cảnh đã tóm tắt điều này. Khi lên đến đỉnh núi, bạn thường cạn kiệt năng lượng, bạn sẽ thấy một số người trượt chân, một số chạy nhanh hơn và một số dừng lại để lấy lại sức trước khi leo lên cao hơn. Cách tiếp cận của Triệu Lệ Dĩnh rõ ràng thuộc về trường hợp thứ hai. Cô không dựa vào các chủ đề thịnh hành để duy trì sức ảnh hưởng, cũng không mù quáng chạy theo đám đông và làm những bộ phim dở tệ để kiếm tiền. Cô hiểu rõ sự thật, thay vì dựa vào hình tượng hay tiếp thị để tạo lượng truy cập, tốt hơn hết là sử dụng tác phẩm của mình để thu hẹp khoảng cách giữa thần tượng và công chúng. Ngành công nghiệp giải trí là một biển những lề thói ngày càng cứng nhắc, với kịch bản dập khuôn và diễn xuất dập khuôn, chưa kể đến những lời tuyên bố liên tục về việc tạo ra bước đột phá trong việc tuyển chọn diễn viên. Tuy nhiên, Triệu Lệ Dĩnh đã chứng minh bằng sự điềm tĩnh của mình rằng việc chậm lại không chỉ là một nhu cầu sinh lý, mà còn là một lựa chọn hợp lý. Cô không chỉ đang tạo đà, cô còn đang cân nhắc điều đó. Cô không hề biến mất, cô chỉ đơn giản là đang tích lũy một thứ gì đó của riêng mình.
Không ai nghi ngờ rằng sự trở lại của cô sẽ ngay lập tức thu hút vô số khán giả. Vậy câu hỏi đặt ra là, chúng ta muốn thấy một nữ diễn viên đóng vô số vai diễn dập khuôn hay muốn cô ấy lùi lại và mang đến một tác phẩm thực sự lôi cuốn? Liệu những người chỉ biết dựa vào vẻ bề ngoài và chiêu trò để nổi tiếng có thể thực sự tiến xa hơn Triệu Lệ Dĩnh, người luôn kiên trì với một chút chân thành? Ngành giải trí không thiếu những câu chuyện, nhưng lại thiếu những biểu đạt sâu sắc. Cô ấy đang chờ đợi cơ hội để nói với cả ngành rằng có thể có một cách sống khác. Chẳng phải chúng ta cũng nên nhìn xa hơn, đừng gán ghép cô ấy và lặng lẽ chờ đợi cô ấy nở rộ sao?